Hi, xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đến với Miyuki Kitchen. Hôm nay mình muốn chia sẻ cho các bạn cách thực hiện bánh gato cơ bản tại nhà. Đây là một món bánh rất là phổ biến và thông dụng, cũng như là có rất là nhiều ứng dụng thực tế. Ví dụ như là các bạn có thể dùng cốt bánh này để làm bánh sinh nhật, hoặc là dùng để làm đế bánh cho các loại bánh lạnh như là bánh cheesecake, bánh mousse, vân vân. Mặc dù là cách làm cũng khá là đơn giản, nhưng mà có rất là nhiều lưu ý mà mình hy vọng là video clip này sẽ hỗ trợ cho các bạn thực hiện thành công tại nhà. Bây giờ chúng ta cùng bắt đầu nhé. Đầu tiên là chúng ta sẽ cần tách lòng đỏ và lòng trắng. Các bạn lưu ý làm bước này cẩn thận, không để cho lòng đỏ rơi vào âu lòng trắng, vì chỉ cần một tí xíu thôi, một lượng vừa đủ thôi thì cũng làm cho ảnh hưởng đến quá trình đánh bông lòng trắng trứng. Trong âu lòng đỏ thì mình sẽ cho vào sữa tươi, dầu ăn, đường và tinh chất vani. Khuấy đều cho cái hỗn hợp này nó tan hết đường trước khi mình cho bột vào. Các bạn nhớ là đối với tất cả những cái dòng bánh gato thì khi mà mình làm bánh bột thì mình lúc nào mình cũng phải rây thật là mịn trước khi mình sử dụng nha, để tránh cái trường hợp mà bột nó bị vón cục. Đến khi ra thành phẩm thì mình vẫn còn thấy bột trắng ở trong bánh. Rồi, bây giờ sau khi cho bột vào thì chúng ta sẽ dùng phới lòng để trộn tất cả các nguyên liệu lại với nhau. Các bạn cứ trộn thoải mái thôi ạ. Và đến khi nào mà các nguyên liệu của mình nó hòa quyện lại với nhau và nó tạo thành một cái dạng sệt giống như trong video clip các bạn đang xem là được ạ. Bây giờ thì chúng ta sẽ để cái hỗn hợp lòng đỏ này sang một bên và chuẩn bị đánh bông lòng trắng trứng nha. Sau khi mà chuẩn bị xong cái hỗn hợp lòng đỏ này thì mình hay bật lò sẵn trước 15-20 phút để khi nào mà mình đánh bông lòng trắng trứng, mình trộn bột xong thì cũng như là mình đã hoàn thành xong thì mình chỉ bỏ vào nướng thôi. Các bạn lưu ý là đối với tất cả những cái dòng bánh nướng thì chúng ta đều cần phải bật lò trước một cái thời gian nào đó, để khi mà mình bỏ bánh vào thì lò nó đạt đúng cái nhiệt độ mà mình mong muốn. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau đánh bông lòng trắng trứng nha các bạn. Chúng ta sẽ bắt đầu ở tốc độ trung bình và mình sẽ đánh cái lòng trắng này cho đến khi nào mà nó nổi bọt lên, giống như là cái trạng thái ở trên hình các bạn đã nhìn thấy. Sau đó thì mình mới chia nhỏ đường ra và cho vào từ từ âu lòng trắng. Mình đánh ở tốc độ thấp ở giai đoạn này nha các bạn. Đến khi nào mà đường nó tan hết hoàn toàn thì mình mới bắt đầu là mình tăng lên tốc độ cao và mình đánh lòng trắng cho đến khi nào mà tạo chớp thành cái trạng thái bông mềm. Lúc này thì mình hạ cái máy đánh trứng của mình xuống một nấc khoảng tốc độ trung bình và mình đánh ở giai đoạn cuối cho đến khi nào mà lòng trắng đạt trạng thái bông cứng là đạt. Tại vì ở cái giai đoạn cuối này nếu mà bạn đánh ở tốc độ cao quá thì nó sẽ rất là dễ bị tắc nước, và lúc này mình sẽ rất khó sữa, hầu như là phải bỏ làm lại chứ không có sữa được. Sau khi đã chuẩn bị xong hỗn hợp lòng đỏ và lòng trắng thì bây giờ chúng ta sẽ dùng cây vét bột để lấy 1/3 hỗn hợp lòng trắng đã đánh bông cho vào hỗn hợp lòng đỏ và trộn cho đến khi nào hỗn hợp hòa quyện lại với nhau. Cái bước này nó sẽ giúp cho hỗn hợp lòng đỏ của mình nó nhẹ hơn. Chính vì vậy thì khi mà mình trộn với lòng trắng nó cũng sẽ dễ dàng hơn.
Bây giờ mình sẽ cho toàn bộ hỗn hợp lòng đỏ vào ô lòng trắng còn lại, và chúng ta sẽ phun nhẹ nhàng dứt khoát cho đến khi không còn thấy lòng trắng thì ngưng. Mình lưu ý là sẽ không trộn nhiều quá, sẽ làm bể bọt khí nha các bạn. Đối với dòng bánh nở như đánh bông lòng trắng trứng hoặc là đánh bông nguyên trứng như là bánh mà mình đang làm á, thì nhiệm vụ của mình là giữ cho các bọt khí vẫn còn lưu lại ở bột bánh. Thì các bọt khí này nó sẽ hỗ trợ cho việc mình nướng bánh nó nở tốt hơn. Nên nếu như mà mình trộn không đúng cách, hoặc là mình trộn nhanh quá, mình trộn nhiều quá, mình trộn mạnh quá, thì sẽ làm cho các bọt khí này bị đẩy ra ngoài. Và nếu như bọt khí bị đẩy ra ngoài thì bánh nó sẽ không có nở tốt được. Nên các bạn lưu ý ở những cái bước này nha. Mình sẽ sử dụng khuôn đế rời và mình sẽ không có chống dính cho toàn bộ khuôn. Nhưng nếu mà các bạn không có khuôn đế rời thì các bạn có thể sử dụng khuôn đế liền, và mình sẽ lót một tấm giấy nướng ở phần đáy bánh. Nếu như mà các bạn trộn bột đúng thì các bạn sẽ thấy khi mà mình đổ bột vào trong khuôn bột bánh nó sẽ chảy giống như là ruy băng vậy đó. Nó sẽ đặc đặc và nó chảy xuống giống như vậy, tức là mình đã trộn bột đạt rồi đó các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ đem bánh đi nướng nha các bạn. Với loại bánh này thì chúng ta sẽ áp cái nhiệt thấp thôi, tầm 140, 150. Có một số lò thì khoảng 130 nữa, tùy theo lò nha các bạn. Rồi mình sẽ nướng trong khoảng 50 hoặc là 60 phút ở cái rãnh dưới của lò. Mình sẽ nướng đến khi nào mà mặt bánh nó chín vàng, nhấn tay vào sẽ thấy bánh phồng trở lại, khô ráo, tức là bánh đã đạt rồi các bạn. Bánh sau khi chín thì chúng ta sẽ lấy khuôn ra khỏi lò. Mình sẽ nhấc khuôn lên rồi thả xuống tự do 2-3 lần. Sau đó lật ngược khuôn bánh và úp lên rách, đợi cho nguội hẳn rồi mới dùng dao rạch quanh thành để lấy bánh. Bánh sau khi để cho nó nguội hoàn toàn thì mình bắt đầu lấy bánh ra. Các bạn thấy là bánh chỉ cần đạt cái yêu cầu là không có bị lõm đáy nè, không có bị thắt eo, không có ướt mặt, cũng không có tanh mùi trứng. Bánh nở xốp đều. Khi bạn cắt cái bánh ra, bạn thấy bánh nó rất là xốp, nở đều, vậy là đạt rồi. Các bạn cũng không có cần phải đo coi là cái bánh này nó cao được bao nhiêu đâu, tại vì tùy theo cái lượng nguyên liệu nữa. Miễn sao là bánh nó nở hết so với cái nguyên liệu mình làm là được rồi. Bánh nở tốt, mềm xốp là được rồi. Mình hy vọng là với những cái kinh nghiệm và những cái lưu ý này thì các bạn sẽ làm thành công bánh tại nhà. Và nếu mà các bạn có bất kỳ câu hỏi nào thì các bạn hãy để lại ở bên dưới cho mình nha. Cảm ơn các bạn rất là nhiều và đừng quên subscribe cho kênh của mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.